công ty của anh ấy tín nhiệm vào, với lại biết quấy làm được việc. Thế tại sao trong lúc quấy gặp khó khăn, sao công ty với lại kể cả anh nữa, anh là giám đốc, sao anh không hộ nhân viên tháo gỡ, mà đằng này lại để hết trách nhiệm cho nhân viên? Hôm nay tôi xuống đây tôi chỉ muốn gặp Vọng, là hỏi Vọng là có nguyện vọng này đi làm lại nữa không. Thì tôi xuống đây không có cái ý gì nữa rồi. Theo tôi ấy, thì tôi thấy cô Vọng làm việc thì cô có trách nhiệm lắm. Cái này là có củ thôi, mình làm cỏ mình buôn một cái nữa ha, mình củ. Cứ thử xuống thử xem cô có ở nhà. Ừ. Cô ấy chắc từ hôm nghỉ công ty đến giờ chắc cô không làm việc đồng áng ở nhà vườn rau này. Đợt này mình xuống bảo cô ấy đi làm lại công ty, chắc cô ấy đi làm, chứ làm việc đồng áng này vất vả lắm. Bây giờ mà mình bảo cô ấy đi làm lại biết mình nói kiểu gì thuyết phục cô ấy đi làm đây. Thôi mình cứ gặp cô ấy thuyết phục cô ấy xem ý của cô ấy như thế nào. Bỏ nhiều cỏ thật, mọc nhanh lắm, mọc vừa mới làm xong. Vọng ơi, Vọng, Vọng ơi. Anh ạ. Em thời gian này công việc làm gì em ơi? Anh cũng làm việc loanh quanh ở đây thôi anh ạ. Anh đâu qua đây ạ? À, anh cũng là vừa đi cùng công ty thôi, anh ghé qua đây xem em thế nào thôi. Em chỉ là ở nhà loanh quanh thôi anh ạ. Một cái anh vào trò chơi uống nước đã. À, ừ. Vâng. Là em cũng chịu khó nhỉ? Nhà chăm sóc hoa, cây hoa đẹp. Cái hoa này em cũng trồng lâu rồi mà anh. Giờ đến mùa nó nở nó lại nở ạ. Anh dòng kéo tay phết. Anh vào trong này đi ạ. Ừ. Nước ạ. Ừ, em Nước ạ. ừ. Hôm nay anh xuống đây có việc gì hay là gặp em có gì trao đổi không ạ? Ừ. Ừ. Ngon.
cũng này xuống đây muốn hỏi em xem em có thể đi làm lại được không? Đi làm lại hả anh? Ừ. Thì hôm qua anh đưa cũng đi họp ở trên về, cấp trên bảo anh là tìm một người kế toán cái kiểu như chuyện em làm ấy. Thì nay anh xuống anh muốn hỏi em đi làm lại được không? Em Thì anh cũng không muốn tìm người khác để đi làm ấy. Thì công việc đấy thì anh thấy em làm công việc nó cũng được và quen rồi đấy. Thì cái vụ việc vừa rồi nó cũng chỉ là sơ suất thôi mà. Bây giờ thì công ty cũng mình cũng giải quyết và lãng quên đi rồi. Giờ em có thể đi làm được không? từ vụ việc vậy giao với em ấy, em cũng không muốn đi làm lại đâu anh ạ. Thông cảm cho em nhé, anh tìm người khác đi ạ. Cũng may là công việc giải quyết được ổn thỏa, nhưng mà trước mắt thì em vẫn chưa muốn đi làm đâu anh ạ. Người bạn này, em cứ suy nghĩ lại đi. Vì anh chỉ cần em để trả lời là đi làm luôn hay không đi, em cứ suy nghĩ rồi. Em cứ suy nghĩ và cho anh thêm thời gian để em suy nghĩ. Nhưng lúc nào có thể đi làm được là em bảo anh. Vì công việc vừa rồi thì nó cũng làm cho em nó cũng ảnh hưởng đến phần nào. Thì em cứ cố gắng suy nghĩ rồi đi làm lại được. Nếu như mà bây giờ em mà không đi làm, vì làm một công việc ở nhà này nó cũng vất vả mà chẳng thu nhập được bao nhiêu. Mà em đi làm ở trên công ty mình ấy thì chắc nó cũng sẽ thu nhập được nhiều hơn, đồng ra đồng vào nhiều hơn em. Thì em xem nếu mà đi làm được thì em trả lời anh xong được không em bỏ đơn. Anh thông cảm ơn anh đã tín nhiệm đến em, nhưng mà thực sự em cũng chưa muốn đi làm bây giờ đâu anh ạ. Từ khi việc đấy xảy ra ấy, anh cũng biết rồi đấy, để mà đi làm lại bây giờ em cũng vẫn chưa thể đi làm được đâu anh ạ. Này bảo này, cái vụ việc vừa rồi mà xảy ra đấy thì anh cũng bị áp lực cấp trên. Có lúc anh cũng hơi nặng lời với em thì em cũng không phải suy nghĩ gì với anh. Thì anh cũng là công việc anh cũng vì áp lực rồi anh cũng nói lúc có đáng với em một vài câu gì nặng thì em thông cảm cho anh. Cũng không phải đâu anh ạ, bởi vì em hiểu anh mà, anh cũng chịu nhiều áp lực nên là anh mới nói nặng lời như thế thôi ạ. Đúng rồi, em hiểu cho anh thế thì anh chẳng phải, anh không suy nghĩ gì nữa, anh cũng băn khoăn lắm. Hôm nay anh xuống đây tìm em thì anh cũng nghĩ đủ mọi điều, mọi thứ anh dám xuống đây để nói chuyện với em. Vì rồi anh cũng nói những câu quá áp lực thì anh cũng nói nó không đúng với em công việc. Mà cái đấy anh phải suy nghĩ đâu ạ, em cũng biết là anh cũng do công việc nhiều áp lực nên là anh mới nói nặng lời thế thôi. Mà cũng may là em hiểu cho anh. Nhưng bây giờ em có thể không phải suy nghĩ nữa, em có thể đi làm lại được không? Bây giờ em cũng vẫn chưa muốn đi làm lại đâu anh ạ. Thôi em cứ suy nghĩ đi. Thì tạm thời bây giờ thì trên công ty ấy, sổ sách nó cũng chưa nhiều công việc lắm rồi em ạ. Thì em không phải vội đi, em không phải vội trả lời. Thì em cứ ấy đi, tôi trên công ty thì trong thời gian này thì mới vừa kiểm kê sổ sách vừa xong thôi, công việc cũng chưa nhiều lắm. Đấy em cứ suy nghĩ đi, xong rồi em trả lời cho anh. Có đi làm được hay không em trả lời cho anh. Mà anh thông cảm cho em đã quyết định rồi, em sẽ không đi làm lại đâu ạ. Em nói thật đấy. Thật thật, em đã quyết định rồi ạ.
Em này, nhưng mà công việc trên công ty thì bây giờ mình cũng giải quyết ổn thỏa hết rồi, mà bây giờ em bảo em không đi làm do em hay là người yêu bạn trai của em không cho em đi làm. Đấy là quyết định của em thôi ạ. Vọng nó ngồi nói chuyện với anh. Mà em này thì từ buổi này đi tìm công việc thì cũng hơi khó rồi, thì chỗ đây công việc của em đang làm bây giờ thì anh cũng biết tìm, em nên cố gắng đi làm, anh mua rồi anh suy nghĩ như thế nào rồi đi làm lại em. Anh à? Cho anh nhé. Anh á? Anh 15 rồi. Em mới đi làm thì anh xuống lâu chưa? Vừa xuống lúc này. Còn bởi vì công ty qua giấy hôm nay xuống em cố gắng thế nào. Anh uống nước đấy. Ừ. À mà anh cũng mới ở trên công ty xuống à? Ừ. Anh vừa trên công ty vừa đi xuống rồi qua đây xuống đây ghé thăm cô Vọng. Xem cô thời gian này cô làm công việc gì. Cũng thời gian trước ấy, em cũng muốn tìm cách để gặp anh, nói chuyện về vấn đề của Vọng một tí. À thế à? Nhưng mà do công việc nhiều quá nên là cũng không có thời gian để gặp anh ấy. Dạ vâng. Thì công việc trên đấy thì bây giờ biết ổn thỏa hết rồi. Rồi em cũng biết là như thế. Thì cái chuyện trên công ty ấy thì cũng giải quyết ổn thỏa hết rồi anh ạ. Thì hôm nay tôi xuống đây ấy, thì muốn gặp một cô Vọng để muốn bảo cô Vọng là đi làm lại thì công ty. Đi làm lại anh? À, Đi làm lại ý em thế nào? Em cũng đã quyết định từ trước rồi, em không đi làm lại nữa đâu anh ạ. Chắc là lúc nãy hai người nói chuyện với nhau ấy thì bạn gái của em cũng nói rõ ràng với anh biết rồi đúng không? vâng, em cũng nói rồi. Này, em nói với anh này, thì từ buổi bây giờ đi kiếm công việc cũng khó lắm, nhưng mà như cô Vọng thì cô cũng làm được công việc ấy, thì trên cấp trên thì bảo tôi tìm một người vào làm bên kế toán, thì tôi cũng vẫn xuống để tìm cô Vọng để đi làm tiếp, thì mình xuống đây nói chuyện với cô Vọng. Không biết cô ấy có chưa quyết định và trả lời cho cô, còn để cô ấy suy nghĩ đã. Thực ra anh ạ, công ty của anh ấy tín nhiệm Vọng, với lại biết cô ấy làm được việc. Thế tại sao trong lúc cô ấy gặp khó khăn, sao công ty với lại kể cả anh nữa, anh là giám đốc, sao anh không hộ nhân viên tháo gỡ, mà đằng này lại để hết trách nhiệm cho nhân viên? Thế thì em cũng đang nghĩ là chắc là không trở lại quay lại làm được đâu anh ạ. Anh, cái đấy là cũng là do lỗi của em mà anh cũng không thể trách anh ấy được đâu ạ. Biết là vậy, nhưng mà anh cũng là giám đốc. Thế tại sao công ty bị tổn thất, ít ra anh cũng phải có trách nhiệm chứ. Đằng này lại để hết trách nhiệm cho nhân viên, quay ra Vọng lại phải đền bù chỗ tổn thất đấy hết. Anh thử nghĩ xem như thế có được không? Anh ạ, thực ra cái chuyện người yêu của em ấy bồi thường tổn thất cho công ty ấy thì mọi chuyện đã được giải quyết ổn thỏa rồi. Thì lúc đấy thì em mới biết được tin, nên là em cũng muốn tìm cách gặp anh, mà em nghĩ rằng lúc đấy gặp anh cũng chả có tác dụng nữa. Anh này, em nói này, không phải là công ty không có trách nhiệm đâu. Thì cô Vọng lên làm ấy, thì hôm đấy thì bọn tôi cho cô Vọng vài thời gian rất dài để cô tìm những cái lỗi sai của cô ấy, nhưng mà cô không tìm được lỗi ra được. Là bên ai đỏ của cô ấy làm gì mất này, rồi số liệu của cô không trùng khớp, thì tôi cũng không giúp được, vì nó mất cái biên lai đỏ rồi đi rồi thì nó không trùng khớp với con số ấy, nó tổn thất của cái công ty mình không tìm mọi cách để tháo gỡ, hay không thấy cái đường để mà tháo gỡ. Tôi cũng muốn giúp cho cô ấy rất dài thời gian để cho cô ấy làm mà không được. Thì cái biên lai mất rồi thì không tìm thấy một cái con số để nó trùng khớp, thì cô Vọng cũng là bị tổn thất, thì cô Vọng ấy phải chịu của cái công ty, chứ bọn tôi là vẫn có trách nhiệm rồi, vẫn có trách nhiệm với nhân viên mà không tháo gỡ được cái chỗ đấy. Vâng, thì em cũng biết là như vậy, nhưng mà chắc cũng có cái uẩn khúc gì đấy anh ạ. Tôi nói với anh này, số số liệu và biên lai đỏ thì mất đấy, cô bảo bọn chúng tôi mà làm ở trong không có trách nhiệm
tôi có trách nhiệm tôi không giúp được vì cái đấy nó mất số liệu đi rồi. Đấy anh nếu mà anh làm trong ngành thì anh mới biết được. Thôi ạ. Chuyện công việc là giải quyết ổn thỏa rồi. Mình cũng không nên nhắc lại nhiều nữa. Anh biết là thế, nhưng mà anh cũng chỉ muốn biết rõ ràng hơn thôi, không thì em lại chịu thiệt thòi quá. Đấy cũng là lỗi do em thôi. Công ty cũng hỗ trợ em một phần này mà. Anh này, hôm nay tôi xuống đây tôi chỉ muốn gặp Vọng là hỏi Vọng là có nguyện vọng này đi làm lại nữa không. Thì tôi xuống đây không có cái ý gì nữa rồi này. Theo tôi ấy, thì tôi thấy cô Vọng làm việc thì cô có trách nhiệm lắm. Thì tôi muốn xuống đây để cô ấy đi làm, không biết cô ấy đi làm được không. Dạ vâng, em cũng biết thế, nhưng mà bây giờ mọi quyết định cô ấy có đi làm hay không là do cô ấy thôi, em cũng không can thiệp được anh ạ. Em cũng nói với anh luôn là quyết định của em bây giờ em cũng không đi làm đâu anh ạ. Nhưng mà em này em cứ suy nghĩ, em không phải trả lời của anh đâu, em suy nghĩ thế có thể đi làm được em bảo anh. Thôi anh ạ, anh chủ động tìm người khác đi ạ. Em đã quyết định rồi, em sẽ không đi làm nữa đâu ạ. Nếu mà em có thể suy nghĩ lại em đi làm được, em không muốn làm công việc cũ là kế toán nữa thì em nếu công ty có thể làm công việc khác anh vẫn sắp xếp em làm công việc khác được em. Vâng, em cảm ơn anh đã quan tâm đến em ạ. Nhưng mà em cũng không muốn đi làm lại ở công ty nữa ạ. Anh cứ sắp xếp tìm người khác đi ạ. Thế hơi khó đấy nhỉ. Bây giờ bạn gái em cũng không có ý định đi làm lại nữa thì anh cũng chủ động tìm người khác thôi anh ạ. Bây giờ chắc để cô ấy suy nghĩ rồi anh cũng muốn chủ động anh tìm người khác để làm. Dạ vâng. Thì như vậy em nhé. Em cứ suy nghĩ đi, nếu mà em có thể đi làm được thì em điện cho anh. Bây giờ anh xin phép đi về công ty thôi. Dạ vâng ạ. Chào em. Đúng rồi em nhé. Anh xin phép anh đi về công ty đây. Nghe anh. Em Chào anh nhé. Chào anh. Dạ vâng. Xin phép anh đi về đây. Vâng, em chào. Xin chào anh ạ. Hai người nghỉ nhé. Dạ vâng, anh về cẩn thận ạ. Rồi anh xin phép anh đi về. Mà đợt này anh ấy cũng xuống tận đây tìm em đi làm lại đấy. Em thấy thế nào? Em cũng nói rõ ràng với anh đấy rồi mà. Em quyết định là em sẽ không làm lại đâu anh ạ. Em cứ suy nghĩ xem. Này nếu mà em không muốn đi làm ấy, em cũng không muốn làm ở công ty đấy đâu anh ạ. Có bao nhiêu chuyện ấy, em muốn Anh cũng hiểu ý em muốn nói gì. mà anh cũng đừng suy nghĩ nhiều nhé. Em đã quyết định thì em cũng không đi làm nữa. Thì lúc nãy gặp anh giám đốc thì anh cũng muốn hỏi rõ để biết rõ ràng hơn thôi. Chứ không sợ em chịu thiệt thòi quá. Thì cũng là xảy ra chuyện như thế rồi thì bây giờ em cũng không muốn quay lại công ty nữa đâu anh ạ. Anh cũng vẫn nghe theo quyết định của em mà. Với lại lúc nãy anh cũng muốn hỏi anh ấy một số vấn đề cho rõ ràng hơn ấy. Nhưng mà em can ngăn nên anh thôi anh chả hỏi nữa. Thôi anh ạ, mọi chuyện thì cũng được giải quyết rồi, cũng qua rồi. Hỏi lại cũng chả giải quyết được gì đâu anh ạ. Anh cũng muốn tìm công việc khác cho em làm ấy. Nhưng mà bây giờ kiếm việc thì không thấy việc nào phù hợp với em ấy. Cũng khó. Thôi anh không cần lãng phí thời gian vào những công việc này đâu. Em nhìn rồi em cũng muốn ở nhà mà thôi, để làm nhà đó. Nhưng mà em chưa đi tới đâu ạ. Có công việc ổn định là vẫn hơn. Cái việc chợ muối này, trời thì nắng nữa, anh cũng không nỡ. Em cũng biết cách bố trí thời gian mà. Được rồi. Để xem khi nào anh tìm được công việc nào phù hợp với em ấy, thì lúc đấy mình tính sau. Thế anh ở nhà nhé. Thì em đi sang bên kia để lấy ít phân chống ngô ấy. Cái ruộng ngô bên kia đấy à? Vâng. Cũng lâu ngày em không ra chắc cũng cao rồi đấy. Thế em đi ra chuẩn bị đồ đi. Để em lên trên nhà thay quần áo. Vâng. Không thì cùng nhau đi. Để em đi thay quần áo. Em xuống dưới kia lấy đồ cho em vậy.
Đâu nhá? Xong rồi ạ. Còn cái thuốc kia đâu nhỉ? Cái xong rồi. Cầm thuốc luôn. Anh cầm đây rồi. Mà cái này nó mưa nhiều sao không thấy mọc đều vậy. Công nhận cái đám ruộng này cũng xanh tươi tốt hết rồi nhỉ. Vâng. Thì nó hồi được hết rồi đấy. Làm được cỏ ấy, phát đời trong rộng thật anh ạ. Để em bỏ phân chút nữa là nó dễ. Ok này. Hết rồi. Không nhận rộng thật em ạ. Trước mình cũng giấy cỏ một lần không mình mới trồng. Ừ. Dọn sạch sẽ rồi bây giờ lại rậm hết cái này. Cỏ này nó ngọt nhanh thật. Ngô mặc được cái tốt bằng nó. Cái gai còn có hổ ấy, kiếm cẩn thận đấy. Lần này ấy, trồng ngô cũng không mọc đều mấy đâu anh ạ. Lấy phân xuống lần này cho nó thức nó tốt là nó có tốt đâu. Nếu mà nó không hồi cũng tốt được lại mua thêm phân để cho xuống. Cây nó công nhận nó mọc nó bé này này. Nhưng mà nếu mà lấy phân xuống nó hồi nó mới to được. Nhưng mà anh thấy cây nó khòi lắm. Cây nó yếu yếu kiểu gì em ạ? Lần này em cho phân xuống này. Đó xuống xong là thúc nó lên cho nó xem nó có tốt được không. Nó phải mưa được một cái cơ. Nếu mà không Nó tốt tan thì được lần phân. sau mình lại lấy phân xanh kia xuống chắc nó vẫn mọc cây to. Đất đấy nó tơi mà. Nhưng mà nó không phát triển được nhanh. Cây còi bé tí. Đó, chắc là mai này vẫn tốt. Cũng hy vọng là nó tốt thôi. Để đỡ mất cái công chăm sóc của mình. Em mới lấy xuống mấy hàng này các thứ nữa lấy xuống hết. Dãy hết đã. Mà mình cũng gần cái nhà văn hóa, cái loa nó nói to nhỉ anh nhỉ. Nhìn thấy tôi nó xa lắm đấy, qua loa nó mắc vào chỗ cao nhất. Vậy mở nhạc nghe nó đỡ chán. Phát thanh nó mình nghe tin tức ấy anh. Như bây giờ em không có điện thoại đấy, nên là nghe loa là hợp lý đấy. Có
còn lại nữa. Nó chỉ một đốt rồi mà nó cũng mọc lên được. Gò mình cũng vơ đi hết rồi nhỉ. Vơ đi hết rồi đấy. Ở ngoài ấy thì chỉ là vơ đi thôi. Để ra bờ, gần bờ. Mẹ thì nghỉ một lúc em ạ. Phần còn bị như kiểu bị sâu cắt đấy anh ạ. Ừ. Vậy ở Nó đây méo nó quá không đâu. phun được ấy. Không nhiều sâu đâu, mình Sâu qua lắm. Thì cắt qua lá. mình không bắt được đâu. Nó mình vào đi bắt được các bác ấy. Nó cũng đỡ đi một phần mà. Có. Có đủ đạm không? Thế vẫn đủ thôi. Ừ. Cái xong thì mai em làm tiếp. Mà cũng chuẩn bị lên đi hộ nhau nấu cơm ăn ạ. Cũng muộn rồi đấy. Em cứ cho Kệ nó đem sao đâu mà, cho phân nó tan ra. để em con hết trong hộ dãy cho nó nhanh một tí. Chỗ này còn thấy mọc đều một chút anh ạ. Ừ. Đợt đấy kiểu đợt nọ mình dọn được sạch ấy. Bên nhiều chuột lắm kìa. Bên của bác kia chuột ăn hết cả bắp này. Mà công nhận cái cỏ này sống dai rồi đấy em ạ. Không biết làm cách gì để cho nó không mọc nữa. Trước mình cùng giấy cả vế nó lên rồi. Còn vơ đi hết á, từ vẫn mọc lên nhiều. Mà dãy xong thì lại lấy cái cào về cào ấy. Lại vơ đi à? Chơi trước mặt em mình rậm. Ô góc kia, hôm nọ mình dọn được sạch ấy. Chỗ này đâu còn kia vẫn bị ít cỏ. Mà chỗ sạch lại chuột ăn mất rồi. Không mọc được đều đâu. Công nhận làm nông vất vả anh nhỉ. Phải chăm sóc thật kỹ mới được ăn đấy. Chứ bây giờ mình không chăm sóc thì không được thu hoạch. Các bác cũng chịu khó này. Em cũng chịu khó mà, không phải nguyên các bác đâu. Ngày phải vài đồng nữa là bị chuột nó ăn đấy. Mỗi người một việc rồi. Ai cũng phải vất vả hết. Công nhận là tốt thật đấy. Không mất bao nhiêu cho công chăm sóc em ạ. Mới được thành quả như thế. Và bác ấy cũng chịu khó, em thấy suốt ngày thế ở ngoài cánh đồng này. Thấy bác chạy đi chạy lại. Và chắc vài tuần nữa chủ đồng rồi đấy. Tối này mình đi về đi. Còn chỗ này hôm nào mình về sớm thành chủ làm. Ừ. Không kịp xong thì để anh em đi làm thì sớm thì không. Nhưng mà mình làm một ngày rộng lắm. Rộng không kẹt. Cái đạm này
là có đủ không? To hết chứ. Công nhận cái dây khoai này tốt quá nhỉ. Không phải các bác cắt cho lợn. Phần đạm đúng. Cái này không, nếu mà bác không có lợn này bớt đi thì nó cán lợn. Này nhưng mà cao thế. Cái này sao đó? Cả miếng tóc lại tốt ra đây này. Đây dài. Bên không bảo anh cái con vịt em sáng nay em bán đó. Em bán rồi. Thì để nghĩ chả ăn được hết đâu. Nhưng tối hôm nọ em Thấy một bác con ra từ cần đấy. lấy đi làm mấy mâm nên là mình bảo có 3 con bác bảo bán luôn. Không làm lại bắt nữa khác phải chăm đâu. Cái này em để đâu? Ít rau rền đỏ nó không lớn rồi mà lấy về ăn lại gieo lứa khác thôi. Cái này mọc thừa quá.